Xem buổi đấu giá đất này. Đây mảnh đất này. Giá khởi điểm là 550.000. Đất này lô góc cũng đẹp ấy. Đây xây dựng đẹp lắm. Đây được 3 nhà, xây được 3 căn. $520.000. 500. Đây là 560 mét hay 590? 600. 599. 599 gọi 600. Chưa đến 1.000 mét vuông. $530.000. 530.000 này. Xem hôm nay là có bao nhiêu người trả giá nào. 1 này, 2 $536.000 rồi. At 536 now, bids here on the left against you going twice. At $536,000, what would you like to do there? It's your turn to bid. I've got 536 here. Each row, in or out. We're at 536. It's your turn to bid. It's against you. các bạn đừng đến tham gia. 540. 540.000. 541.000 rồi. Căn này mà mảnh này mà ở Việt Nam mà xây theo thiết kế Việt Nam thì đẹp lắm. Cái mảnh này đẹp, vuông thành sắc cạnh góc luôn. Nhưng mà cứ xây theo mấy cái kiểu đây thì cũng vứt. Cái này mua về chỉ có xây dự án lên 3 căn 2 tầng. 543.000 rồi. Lần gọi thứ nhất 543.000. Lần gọi thứ hai 543.000. $550 đi. 550.000 rồi. Mình thì trả lại các đấy. Đây là người châu Á này quyết định mua đấy. Vị trí mảnh đất này 599 mét.
553. Once we call it at 553. 54. Back in. 554. Your turn now. 554 here. Calling it 3 times. 555. Triple fives at 555. What would you like to do, sir? 555 here. Going to sell. 555.000. At 555 going once. At 555 bids Chủ ra here. giá là Going 550.000 twice. thôi. 56. 556. We can go in ones or we can go higher. What would you like to do? 556 now the bid. At 556 I'll call it 3 times. At 556 going once. At 556 to my left. There in front we're going to sell it, calling it twice. At 556 bids to my left. You need to bid higher in or out. At 556 Người trả for the giá first mỗi call. hai người kia với còn hai nữa. Second Bên call. này với bên kia. Bên kia. Need another bid to stay in. 557. Chơi những người Trung Đông. 558. 60. Trung Đông hay Ấn Độ. 558 down the bid. At 558. Playing for keeps on the market and selling. At 558 I'll call it 3 times. 560. 560 now the bid. At 560. 61 or higher if you like, sir. 61. 561. At 561. 560.000 rồi. 561,000. Calling it 3 times. Đã vượt qua kỳ vọng của chủ rồi. 561 in front. Twice at 561. Need another bid. Căn này nó bỏ khoảng gần triệu đô nữa xây. Nó bán 2 triệu. You need to bid, Xây 3 otherwise căn we're hết going có to triệu sell 2 it. triệu 3 này. 565. Good strong bid at 565. I've got 565. Thế thì bỏ ra 500.000 đó để xây. Đúng không? Xây có xây 3 căn thì mua cái lô này xây 3 căn mới lãi. At 565,000. Xây luôn 3 căn. Thế khác thì liền kề. Thì xây liền kề đó. 570. Good strong bid. 570. New bidder in the back. At 570 now. 570.000 At rồi. 570. There's been 4 bidders in it. It's a good corner block. Tại vì Nearly nó vác như này 600 thì square meters. hai mặt tiền North rear. xây 3 It's a căn corner. này. At 570 we've got calling it 3 times. Đất At khoảng 570 going 570. Cái mặt kia nó dài miên man luôn. Mặt này được một nhà nữa. 71. Đấy, mặt này một nhà. 71. At Mặt này của nó phải mười mấy mét này. 571. Gentleman on the phone against you. Bids here. The guy in the white hoodie. 171.000. At 571 calling it 3 times. At 571 going once. At 571 Mặt này của nó we're phải gonna 12 mét going này. twice. 12 13 mét. 572 back in front. Over to you. Nhà này thêm 1.000 nữa. we've got. At 572.000. $572,000 bids here, calling it 3 times, going once at 572. At 572, what would you like to do? Bids here going twice at 572. 575, good strong bid there at the back on the phone. At 575 now. At 575, gentleman at the back's got it. Against here and there earlier. At $575,000 now. Next bid. At 575, I'll call it 3 times from here. We're going to sell. We're on the market. 175.000 là We're chủ playing bán for chắc keeps. rồi. At $575,000 now, going once. At 575. Gentleman at the back's got the bid. At 575 now, going twice at 575. Need to know in or out, clear instructions. 76, back in front at 576. Against you at the back, sir. At 576. Phát cho mọi người ở nhà xem cách cảnh đấu giá. 576 the bid. At 576, I'll call Thành it là 3 có bạn times. At $576,000 now, going once at 576. Nhà Người đấy Việt luôn. cũng là nhiều người Việt lắm. Sir on the phone, the bid's here at Nhà đấy, 576, đi ghép going là chỉ có nhà twice đấy thôi. at $576,000. At $576,000 bids here, it's against you, sir. The bids here at $576,000 now, going Có once. 3 nhóm, có thằng nghe điện thoại kia kìa. 3 thằng bên kia, có cả hai người đây. 580, good strong bid. 580. Kia là có chắc là nó nghe điện thoại đầu hộ thằng khác. Nó biết rồi, biết khu này rồi, đến xem rồi. Đứng đấy thì ra giá thôi. 580.000 rồi. 580.
Gentleman on the phone at the back's got the bid. Khởi điểm là nó ra giá là 500.000. 500 đến 550 cái giá của chủ phát ra. Giá của chủ tức là giá của chủ đưa ra là từ 500 đến 550.000 là tức là được 500.000 là xong là ok rồi. Nó phát giá là 500 đến 550.000 thì chủ nó muốn ít nhất là phải 570. Yeah. Thì sao bảo 570.000 chắc chắn là bán rồi. Nó ghi 500 đến 550.000 mà đấu giá chỉ đến 550 chứ chắc là đã bán. 81 rồi. 581. What would you like to do? 582 at 582. Bids here at 582. At 582 now. At $582,000. I'll call it 3 times again. At $582,000 going once at 582. Over you, sir, or here. At $582,000 going twice at 582. Need to know in or out. At 500. Trời nắng trong xanh đẹp này. Second. Third. 585 back in. At 585. Gentlemen on the phone, 585. At 585. 585.000. Này có khi lên 600 mất. At $585,000, we'll call it 3 times again. At $585,000 going once at 585. At 585, need to know here or there. At 585, going twice at 585. We're going to sell it. In or out, sir? 86, back in. At 586. At $586,000, what would you like to do here or here? At 586. Cứ gọi đến lần 2 là có người trả thêm. Trông như người Việt Nam. First call at 586. On the phone with this back in 586. 590. Good bid at 590. 590.000 rồi. Tức là 600 là trong tầm tay rồi. 590 the bid at $590,000. I'll call Xong it. nghĩ phải 600 tại vì căn nhà 600 m², mỗi mét vuông khoảng 1.000. At 590 bids to the left going twice. Need to know here or here. 91. Got 590. We're going to sell it. Clear instructions, everyone. At $590,000 now for the first call at 590. Gọi lần 1. Second call at 590. The phone's got the bid. No late bids will be accepted. Once I knock it down and sold. $590,000 now, in or out. At $590,000 now for first call at 590. Second call at 590. Third and final call at 590. We're going to sell it. Need to know, in or out. 591, back in. Thêm 1.000 nữa. 591. Over to you, sir. 591. That's up, round up to 600. At 591. At 591, we've got. Once we call it at 591. Twice calling it at 591. It's against you, sir, on the phone. You, sir, earlier and you too. At 591. For the first. Second. Third and final call. 595, good bid. Ui, 595.000. 595. What about 600? At Đô này 595. có dám trả 600.000 không? At 595,000. Gentleman on the left is back in front. Bên kia trả Tức là 600.000 quay rồi. điện thoại kia đúng không? $1,000 going once. Vừa trả giá đúng không? At $595,000 không nhìn thấy cái đầu bên kia. twice. At $595,000. Gentleman on the left. Need to know in or out, here or here, or there. For the third and final time. At $595,000. 596. Thêm At 1.000 nữa. 596. You nearly had it, sir. 596, so back in front. At 596. At $596,000 now. I'll call it 3 times again. Over to you. 596 we've got here. Going to sell it. At $596,000 going once. At $596,000 going twice. Clear instructions, in or out. At 596, once I knock it down and sold. Over to you, sir, to bid. 596 we've got here. Để xem Going to be sold.
xem là nó đấu giá cho một tuyệt nhiều bọn này, đừng nó ra này. Trên At YouTube. 596 and a half. At 596 Hôm nay 500. gọi hay đấy. You can bid Hôm 500 nay now, gọi sir, có if you nghề like. đấy. At 596 Mấy 500. lần từng đứt rồi. Going to sell it. At 596 500. It's against you, man. And here, there earlier, and everyone else. At 596 500. Going once. 597. At 597. Thêm 1.000 nữa. 500 or higher. 597 now we've got. At $597,000. For the first call at 597. Second call at 597. Need to know. In or out, anyone? At 597. Đội này đỡ nặng này, nặng quá. For the third and final time at 597. 597 500. 597 500. What would you like to do? 597 500 over here. Another 500 or round it up to 6. At 597 500 going once. At 597 500 going twice. At 597 500. 598. At 598. 598,000 now here. Going to sell it again for about the 100th time. 598,000. Yên tâm nhá. 600. Hai bà này mua được. I thought so. You don't make the Chả auctioneers giá go có away nghề ấy. selling it for high 500. You've got to give us 6. At $600,000 now to the left in front. We've got 600. Over to you now. At 600,000 or here earlier, or there earlier as well, or anyone that hasn't had a bid. At $600,000, calling it 3 times. We're going to 600 sell rồi. it. At 600,000 600. going once. Đấy. 600, 500. At 600,000, Bên này thêm 500 đô nữa. Over to you guys now. 600, 500. We'll go again. At 600, 500 going once. At 600, 500. Over to you guys or anyone else going twice. At 600, 500. For the third and final time. At 600, 500. Another 500 or higher. Give me a second. 601. 601. Đấy, cái bà kia bà ấy nhả ra Going mà. 500 601 so we nghìn. can go Bà higher. bà ấy đứng ra mà ra hiệu mà. 10 bids at Mà Tây 500. Tây. 601. At 601. I'll call it 3 times at 601 going once. At 601. Bids here. Selling going twice. Need to know. In or out. At 601. Gentleman on the phone's got the bid. For the third and final call. At 601. 601 and a half. 601 500. Lucky I've got knocked to 11. At 601 and a half. 601 and a half over to you, sir. At 601 and a half we've got here. 601 500 going once. At 601 500 going twice. 602. 602. What would you like to do? 602 we've got now. 602, calling it 3 times. We're going to sell it. Bids at 602. Once we call it at 602. Twice we call it at 602. Gentlemen on the phone with the bid. We need Chiều to kia bid có khi phải đến on 30 mét đi. Hơn. 605. Good strong bid. Nó phải có kích thước hết. Over to you, sir. Anyone else? 605 we've got. At $605,000 back in front here on the right. Gentlemen on the phone. Tí đo được. Chả đó làm gì. Ước tính phải 30 mét, hơn 30 mét. Going wide. 610, that's a good one. 610, big
there, 5,000 this late the auction. 610.000 rồi. 610,000 back on the left, over to you girls now. Đấm quả đau phết đấy. 610,000 or anyone else, no late bids. Cả những quả cuối knock out để cho mọi người cảm giác là At 610. At chán đấy. $610,000 going once at 610. Xong lại dừng lại nhỏ giọt. $10,000 it's against you Dọa. going twice at Tao gọi 610. lần 1, tao gọi lần 2 nhá. Không là thằng kia đâu mua được này. At 610,000, need clear instructions, in or out. At 610,000 for the first, second, third, and final call at $610,000 now, in or out. No late bids will be accepted at 610,000. It's going to sell at $610,000 once. 610,500. Nhà này trả tới 500 kẻ khiếp. Đấy, thằng nghe điện thoại. 10,500. At 610,500 will go again. At 610,500 for another 3 calls. 610,500 going once. 610,500 going twice. 611. 611. 611 back in front. At 611 now. Calling it 3 times. We need to know if you're in or out. 611. First call at 611. 50 units against you girls. Second call at 611. Bids to my left going to sell it if there's no further bid. 611,500. We go 500 or round it up a bit. 611,500. 615. Yep. 615. Good bid. 615. At 615,000, we'll call it 3 times again. I got 615 against you ladies here, and the earlier bidders, and everyone else that hasn't bid. 615,000 now going once. 615,000, gentlemen on the phone going twice. Need to know, in or out, at 615,000 for the third and final time. At 615,000 in or out, at $615,000 for the first, second, third and final call at $615,000. It is going, we sure, sold $615,000. Rồi thằng kia rồi. To all of the underbidders, thank you very much for attending the auction here today, spectators. On behalf of the team of Matthews Agency. Chốt din 615.000 xong. Để nó thành công quá gì nữa. Không rồi, 615.000. 615.000. Nhanh không? Từng đồng một đấy. Đây là tôi bảo tôi là Không, thằng ấy kìa, thằng đeo kính kia. Trung Đông rồi, Trung Đông làm tiền nào? Xây dựng đây chuẩn bị chắc Cái là mọc thêm đằng 300 sau là 400, đằng sau cái kia bán mạng chắc là thế, cái khác thì 200 mấy cái sát liền cái này luôn đấy. Đó đây là có sale đó gì nó bán. Chốt din 615.000. Thằng trước ấy